tí. Thì xong là hết ngày hôm đấy. Mọi người, câu chuyện của em cuốn hút không? Câu chuyện của em thì nói chung là một ngày của em thì nó kinh khủng lắm. Mọi người thấy cuốn hút không? Mất tiếng á? Đùa để hỏi không ngủ à? Thì cái đến cái đoạn mà hết chuyện thì là phải đi ngủ chứ còn sao nữa. Đấy, còn hỏi không ngủ à? À đây. Nói đến ngủ em mới nhớ. Nói với ngủ em mới nhớ nhá. Là trước khi đi ngủ thì em đã ra nệ trước rồi. Là thằng nào mà ngủ ngày thì tốt nhất là tránh xa cuộc đời em ra. Nhưng mà đời không như mơ. Ghét của nào thì trời trao của ấy. Em ngủ với hai thằng. Thằng Thức với cả thằng Đạt Con. Thì ông Mạnh Thức thì đúng kiểu công lông lên dốc luôn. Đúng kiểu công lông lên dốc. Ngáy quả bạch luôn. Nó ngáy kinh khủng khiếp luôn. Nó ngáy như kiểu là công lông lên dốc. Mà mọi người biết cái xe công lông không? Mọi người biết xe công lông chở đất mà khi chở đất nặng ấy là lên dốc là phải rú ga. Kiểu đạp quả đạp ga hết cỡ để lên dốc. Nhưng mà ui, sợ ma hơn là đến lượt ông Đạt Con. Đấy. Ông lúc nào ông cũng bảo này, ui em ngủ ngoan lắm. Công nhận là ngủ ngoan thật. Không ôm không quắp gì. Nhưng mà một khi đã chìm vào giấc ngủ kéo gỗ thì không ai bằng. Hai thằng nó văng vẳng bên tai. Thằng thì rú ga để lên dốc. Thằng thì kéo gỗ để lấy sản lượng. Thì bố thằng Tây nào mà ngủ được. Làm em không ngủ được một tí nào luôn. Cả đêm hôm đấy em không ngủ được. Đến khi em mở mắt ra, em mệt quá em thiếp đi, em ngủ. Thì em mở mắt ra thì nó 2 giờ chiều. Không ngủ được tí nào. Hai thằng nó ngày kinh quá. Em cả đêm không ngủ được luôn. Đến lúc em mệt quá rồi, lúc đấy kiểu bỏ qua cuộc đời luôn. Bỏ qua ngủ. Lúc đấy thì chỉ gọi là nhắm mắt để đấy thôi. Nhắm mắt để đấy thế chứ không phải là ngủ đâu. Đến khi mở mắt ra thì 2 giờ chiều. Thật. Không ngủ. Em chỉ nhắm mắt để đấy thôi. Em có ngủ đâu. Đấy em chỉ nhắm mắt. Ví dụ như này này. Em còn nhắm mắt em để thế này thôi. Chứ còn thực ra là mọi người làm gì em vẫn biết. Thôi đến lúc em mở mắt ra thì em sờ vào điện thoại thì là nó ghi là 14 giờ 10 mấy phút ý. Mà không biết là em thiếp đi lúc mấy giờ nữa. Không, đấy em đã bảo là em chỉ có nhắm mắt để đấy thôi chứ em có ngủ đâu. Ngủ là phải ngáy giống bọn nó mới là ngủ. Đúng không? Còn em không ngáy. Còn gì nữa? Kể chuyện đi dạo phố á. Thì tối hôm qua thì khi ăn cơm cùng gia đình xong. Ăn cơm cùng gia đình xong thì em có hứa với mọi người như này. Hôm nay là không say không về. Thì em hôm qua thì công nhận cũng say thật. Hôm qua say. Trời, hôm qua em uống 3 lon coca luôn. Say phết. Đùa luôn mà. Thì em mới lái xe đi. Em lái xe đi quanh Hà Nội thôi. Em xem mọi người đi chơi với nhau như thế nào. Em nhìn bên phải cũng thấy người ta chở nhau đi chơi. Nhìn bên trái cũng thế. Thế em mới hỏi Đạt Con là như này này. Đạt đây,
Thế tao với mày đi như này thì ý nghĩa gì không? Thì đặt con nói anh thích thì đi thôi. Thế là em lại đi tiếp. Em đi từ nhà em oánh một phát sang đến tận Ocean Park này hơn 40 cây. Hơn 40 cây xong em lại oánh một phát từ Ocean Park về nhà đi ngủ. Đi từ gặp phố thôi. Trên đường về thì em có gặp tổng cộng là 4 anh cảnh sát giao thông. Anh nào cũng đẹp trai, thật. Không phải nói phét đâu, nhưng mấy anh cảnh sát giao thông anh nào cũng đẹp trai. Thật đấy. Không nói đùa, không nói phét, không giả tạo. Hôm qua em gặp 4 anh ý là anh nào cũng đẹp trai. Nhưng mà 2 anh chắc là lấy vợ rồi, còn 2 anh chưa. Thì nghe vẻ là 2 anh lấy vợ rồi, nghe hơi buồn. Bởi vì là mùng 1 tháng 9, đêm mùng 1 tháng 9 là cái ngày mà cũng là ngày nghỉ, ngày Quốc khánh, là ngày nghỉ, là ngày đoàn tụ của gia đình, mà các anh vẫn phải đi làm nhiệm vụ. Nghe hơi buồn. Còn 2 anh chưa có vợ thì em thấy còn buồn hơn. Thật, em thấy buồn hơn luôn. Bởi vì là chắc chắn là 2 anh có người yêu rồi, mà cái ngày đấy không được chở người yêu đi chơi, mà các anh phải đi làm nhiệm vụ. Thì các anh bắt đầu thấy em đi qua thì các anh vào, ấp vào lề đường, chào xong thì có một anh nhận ra em. Anh bảo thế đi đâu về muộn đấy? Thế em bảo là em đi từ bên Ocean Park về quê. Thế anh bảo là thế có rượu bia gì không đây? Không, em có bao giờ em uống rượu bia đâu, em toàn uống Coca. Thôi anh bảo thôi được rồi, thì không uống thì cũng thôi để đấy để anh kiểm tra đã. Thế anh mới bảo em là thổi đi. Thì em cũng thổi thôi. Em cũng thổi. Thì anh bảo là thôi được rồi, tốt, đi về. Đi. Thì em bảo vâng em cảm ơn, em chào anh. Nhưng mà biết là khi mình chào anh ý như thế thì chào thôi. Nhưng mà anh ý cũng sẽ rất là buồn. Buồn bởi vì là người ta thì đi chơi, em và anh ý gặp nhau trong hoàn cảnh éo le. Một anh thì phải đi làm nhiệm vụ, còn em thì phải đi dạo phố để cho nó hết đêm. Em hiểu chứ, em hiểu cái nỗi lòng của anh lắm. Thật, anh buồn. Nhưng mà thôi anh ạ, vì an toàn giao thông anh phải cố gắng nhé. Nhưng mà để ý nhá, là hôm qua là ở Hà Nội mình là ít những quả mà bị bắt thổi nồng độ cồn. Bình thường là các ngày lễ là em nghĩ là nhiều ông dính chưởng lắm. Thế mà hôm qua em đi qua 4 chốt thổi nồng độ cồn. Mà em thấy là ông nào vào chỉ thổi xong đi luôn. Chứng tỏ một điều là các ông không uống rượu bia. Đấy. Thấy chưa? Có nghĩa là bây giờ ít uống rượu bia hơn ngày xưa rồi. Không có nồng độ cồn nữa. Tuân có nghĩa là rất là luật là các anh đã biết rồi, nên là không uống, dứt khoát là không uống. Không uống là không uống. Cứ bảo là không say không về, cứ nói phét. Nói thật luôn. Bây giờ nhá, em hỏi mọi người nhá, bên mọi người bảo không say không về đúng không? Thì khi mọi người say thì về kiểu gì? Thế thì các ông thì mới có cái quả lúc mới đầu chuẩn bị uống. Thì hôm nay tôi với ông là không say không về, nhưng một khi đã say thì khỏi về luôn. Đúng mà đúng không? Về làm sao được nữa? Say rồi thì có về vào mắt. Không phải là tại sợ vợ đâu. Bản lĩnh của một thằng đàn ông nhá, một khi đã cầm chén rượu lên thì không bao giờ biết sợ vợ.